Đàm Tùng Vận vào vai một nữ công nhân không trang điểm và trông rất gầy. Việc thay thế tạm thời nam chính gây ra nhiều suy đoán. Đội ngũ khôi phục lại các chi tiết của thời đại để đột phá. Khi Đàm Tùng Vận đang đọc lời thoại trong chiếc áo khoác quân đội, có một ít sơn sửa ô tô dính vào kẽ móng tay nhờn của cô. Đạo diễn cho biết, chúng tôi muốn quay cảnh những con người bình thường nghiến răng và đấu tranh với số phận, từ đồng phục học sinh của Cảnh Cảnh đến trang phục đi làm của Phương Vạn Trí, cô đều dám khoe nếp nhăn ở khóe mũi trước ống kính. Đoàn làm phim đã sử dụng một chiếc xe đạp 28 năm tuổi và những viên gạch được vận chuyển từ Sơn Tây để xây dựng hiện thực của những năm 1990. Khi áp lực cuộc sống đè bẹp lớp trang điểm bán vĩnh viễn, chúng ta có cần lớp phủ đường của phim thần tượng hay cần nhìn thấy dấu hiệu số phận trên đường chỉ tay? Khi đang lướt Weibo, tôi đột nhiên bị sốc khi thấy một nhóm ảnh Đàm Tùng Vận với bím tóc bù xù và mặc quần yếm bạc màu, đang ngồi xổm trên sàn xi măng và ăn bánh bao hấp. Nếu không phải vì đôi mắt to đặc trưng đó, tôi thực sự không thể nhận ra đây là Lý Kiến Kiến với khuôn mặt đầy collagen trong Thục Cầm. Nhân ra, tôi nghe nói cô ấy đã giảm 10 kg vì bộ phim mới, Cuộc đời tôi, và thậm chí không dám đụng đến bánh kem trong tiệc mừng đóng máy. Những cảnh quay hậu trường được đoàn làm phim công bố khiến mọi người cảm thấy buồn lòng. Có một cảnh mưa mà cô ấy mặc một chiếc áo khoác mỏng và bị ướt trong 3 giờ. Sau khi quay xong, cô vẫn quấn mình trong chăn và thảo luận với đạo diễn xem cô có nên hạn chế nhìn nhiều hơn một chút không. Thành thật mà nói, tư thế tuyệt vọng này làm tôi nhớ đến Triệu Lệ Dĩnh, một nữ diễn viên phụ trong phim Hoành Điếm 10 năm trước. Cả hai đều có khuôn mặt trẻ thơ và quyết tâm chứng tỏ bản thân. Khán giả có vẻ không mấy ấn tượng với việc chọn diễn viên nam chính. Ban đầu, vai diễn này được thống nhất sẽ do anh chàng cứng rắn chuyên nghiệp Chu Á Văn thủ vai, nhưng ngay trước khi quá trình quay phim bắt đầu, anh đột nhiên bị thay thế bởi nam diễn viên vô danh Cao Chí Đình. Cộng đồng người hâm mộ náo loạn. Một số người nói rằng các nhà đầu tư đã nhét một số người vào, những người khác đoán rằng kịch bản đã bị thay đổi. Tôi đã xem màn trình diễn của anh chàng này trong I Love So Beautiful. Tuy không có gì đáng kinh ngạc nhưng lại rất tự nhiên và không hề khoa trương. Nghĩ mà xem, Hồ Ca cũng từ một chàng trai đẹp vươn lên thành một diễn viên tài năng, biết đâu lần này anh ấy thực sự có thể gặp được một kịch bản hay và quay trở lại. Điều tôi thực sự ngưỡng mộ là thái độ nghiêm túc của phi hành đoàn. Tôi nghe nói để tái hiện lại khu vực nhà máy những năm 1990, họ đã đặc biệt vận chuyển gạch cũ từ Sơn Tây về để xây tường. Ngay cả những chiếc bình tráng men trong tay những người làm nghề này cũng là đồ cổ thực sự. Có một cảnh nhân vật chính đang sửa xe đạp. Đội ngũ đạo cụ thực sự đã tìm thấy một chiếc xe đạp 28 thanh, 28 năm tuổi. Mỡ trên tay người thợ sửa chữa được bôi bằng loại sơn đặc biệt. Sự chú ý đến từng chi tiết này làm tôi nhớ đến bộ phim Chiếc hộp đêm Quan Đông hồi nhỏ. Thật hiếm khi thấy được mức độ chi tiết như vậy trong các bộ phim truyền hình ngày nay. Con đường chuyển đổi không bao giờ dễ dàng. Tôi nhớ năm ngoái, một nữ diễn viên sau 85 tuổi đã thử sức mình trong một bộ phim về công sở và bị khán giả chỉ trích vì nói về sự đấu tranh trong khi mặc trang phục thời trang cao cấp. Lần này, Đàm Tùng Vận chủ động tẩy trang để lộ nếp nhăn ở khóe mũi và quầng thâm trước ống kính. Chỉ riêng lòng dũng cảm này cũng đáng được khen ngợi. Khi xem đoạn video của Reuters ghi lại cảnh cô học thuộc lời thoại trên phim trường trong chiếc áo khoác quân đội, tôi chợt nhận ra rằng cô gái từng theo đuổi The Best of US ngày nào giờ đã lặng lẽ bước sang ngưỡng cửa tuổi 30. Điều khiến người ta hồi hộp nhất hiện nay là liệu khán giả có thể chấp nhận một Đàm Tùng Vận thô lỗ như vậy không? Tôi đã xem một đoạn clip cô ấy diễn cùng Vương Kim Tùng cách đây vài ngày. Khí chất của nam diễn viên kỳ cựu thực sự rất áp đảo. Nhưng khi tôi thấy cô ấy diễn nụ cười cay đắng sau khi bị cuộc sống đánh bại một cách chân thực như vậy, tôi cảm thấy rằng có lẽ lần này điều đó thực sự có thể thành công.
Giống như đạo diễn đã nói trong một cuộc phỏng vấn, chúng tôi không muốn quay một câu chuyện cổ tích mà là những con người bình thường đang nghiến răng và đấu tranh với số phận. Bạn có để ý thấy các nữ anh hùng trong những bộ phim truyền hình gần đây về công sở đột nhiên tẩy bỏ lớp trang điểm bán vĩnh viễn không? Từ nữ chủ nhà máy thép của Triệu Lệ Dĩnh đến nữ công nhân xưởng của Đàm Tùng Vân, những cô gái ngọt ngào ngày nào dường như đã hẹn ngày xé bỏ nhãn mác. Tôi nghĩ có lẽ không phải các diễn viên đã thay đổi mà là thế hệ khán giả của chúng ta đã trưởng thành. Thế hệ xích sau thập niên 90 ngày xưa theo đuổi phim thần tượng giờ đây đang ở độ tuổi phải vật lộn để thở dưới áp lực của việc thế chấp và vay mua ô tô. Ai còn tin vào khu vườn trên cao của vị tổng thống độc đoán? Lướt qua những bức ảnh so sánh của Đàm Tùng Vận trên điện thoại, từ đồng phục học sinh của Cảnh Cảnh đến quần áo đi làm của Phương Vạn Trí, tôi dường như nhìn thấy chính mình 10 năm từ khi tốt nghiệp đến tuổi trung niên. Tôi tự hỏi liệu khi bà 60 tuổi và nhìn lại tác phẩm này, bà có tự cảm ơn bản thân vì đã mạo hiểm ở tuổi 33 không? Ít nhất thì bây giờ, tôi đã sẵn sàng mua thẻ kinh nghiệm diễn xuất cho Đàm Tùng Vận, người sẵn sàng lăn xả vào bùn đất. Nghĩ lại thì, nếu được lựa chọn, bạn sẽ thích xem những bộ phim thần tượng quyến rũ hay thể loại phim truyền hình thực tế u ám. Này, một số người trong vòng bạn bè của tôi đã bắt đầu tranh cãi về vấn đề này. Một cô gái theo đuổi ngôi sao đã nói, trả lại cho tôi những quả thông ngọt ngào, và người bạn của cô ấy là một người mẹ đã ngay lập tức đáp trả, cuộc sống đã đủ khó khăn rồi, ai lại muốn sự ngọt ngào giả tạo chứ? Bạn nghĩ sao?